Chào anh em, hôm nay mình sẽ chia sẻ với anh em về một cái chủ đề mang cái tính xã hội. Thì cái mà mình muốn nói đến đó chính là cái cách mà anh em sử dụng còi xe trên xe máy cũng như là xe hơi. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ với anh em cái cách sử dụng còi như thế nào cho nó tinh tế nhất. Cũng như anh em biết, còi xe là một cái bộ phận có thể phát ra tiếng được các hãng xe trang bị trên xe máy cũng như là xe hơi của anh em. Và đây là cái trang bị bắt buộc, bởi vì khi mà anh em không có còi xe, có nghĩa là anh em đang phạm luật. Thì bình thường cái còi xe sẽ không có bị cấm sử dụng, trừ những cái trường hợp như là trong một số quãng đường người ta cấm sử dụng còi xe, hoặc là những cái điều khoản cấm ở trong những cái luật mà Việt Nam mình đưa ra, như là không được bóp còi xe trong khoảng thời gian 22 tới 5 giờ sáng ngày hôm sau. Mặc dù nó không bị cấm sử dụng, nhưng mà anh em vẫn phải sử dụng còi làm sao cho nó hợp lý nhất cũng như là tinh tế nhất, chứ không phải là anh em muốn sử dụng lúc nào thì sử dụng, hay là bóp còi liên tục hay gì đó. Theo như mình nghĩ thì cái này nó sẽ nằm thuộc về cái phần ý thức của mỗi con người. Anh em nào có ý thức thì sẽ sử dụng nó tốt hơn, còn những anh em mà ý thức kém hơn thì chắc chắn là sử dụng sẽ không được tốt. Bình thường nếu mà lúc anh em ra đường thì mình cũng như là anh em thì chắc chắn là ai cũng đã từng mà gặp những cái trường hợp mà bị bóp còi một cách vô lý ở ngoài đường. Chẳng hạn như là dừng đèn xanh đèn đỏ đi, mình đang đứng đằng trước, ở đằng sau có một cái xe mà cái đèn xanh còn 1-2 giây mà đã bắt đầu bấm kèn. Lúc đó làm cho mình và những người xung quanh thực sự là rất là khó chịu. Và chưa tính tới cái trường hợp là khi mà kẹt xe. Kẹt xe thì chắc chắn là anh em không thể chạy nhanh được, nhất thôi. Vậy mà vẫn có một số người biết kẹt xe, biết không đi được, nhưng mà vẫn thích bấm kèn, không biết bấm để làm gì, mà mình thích thì mình bấm thôi. Chưa kể có những người mà không biết người ta đi sau lưng mình, rồi cứ bóp kèn tin mà mình đi chậm lại nhường đường, cũng không thèm vượt, cứ thích chạy đằng sau bóp kèn nữa thôi. Không biết là xịn hay là người ta thích như vậy. Nhiều khi cũng chả hiểu người ta sử dụng cái kèn để làm gì. Chưa kể những cái trường hợp mà một số anh em chạy xe máy độ còi xe hơi, hoặc là xe hơi, xe tải độ những cái còi hơi kêu rất là to. Khi mà anh em chạy ngoài đường á, mình thì cũng hay chạy về nhà mình ở dưới Đồng Nai, mình cứ chạy lên chạy về hoài. Nhưng mà trên cái đoạn đường đi quốc lộ thì những cái chiếc xe tải với lại xe khách á, khi mà người ta bóp còi nó kêu rất là lớn và bóp liên tục thì mình cảm thấy rất là sợ. Chắc là anh em cũng đã gặp cái trường hợp như thế này. Từ những cái trường hợp mà xấu và sử dụng còi một cách linh tinh thì anh em cũng phải rút ra làm sao để cho mình sử dụng cái còi xe cho nó an toàn và tinh tế cho mình, cũng như là cho những người mà xung quanh đi với mình, để người ta không cảm thấy khó chịu. Đầu tiên là hạn chế tối đa cái việc mà mình sử dụng còi xe dù bất kỳ cái tình huống nào, trừ những cái trường hợp mà cực kỳ khẩn cấp, như là hôm nay nhà mình có người bệnh mà mình muốn đưa gấp vô bệnh viện, tuy nhiên xe cứu thương đi không kịp đó thì mình chở người, thì lúc đó anh em có thể sử dụng còi xe để báo hiệu cho mọi người biết là xe mình đang có chở người, đang cần có việc gấp, người ta cần chú ý thì người ta sẽ né đường cho anh em chạy. Hoặc là những cái sự việc cực kỳ cấp bách mà anh em không làm cách nào được mà anh em phải chạy nhanh, và anh em sử dụng còi xe để báo hiệu cho mọi người biết là mình đang có việc gấp, yêu cầu hoặc là xin mọi người né ra cho mình đi. Việc tiếp theo là anh em hạn chế gắn những cái còi xe hơi lên xe máy, hoặc là gắn còi hơi lên xe hơi cũng như là các chiếc xe lớn của mình. Bởi vì cái việc này cũng như là mình vừa nói ở đằng trước thì nó sẽ rất là nguy hiểm cho mọi người xung quanh. Có khi anh em đó, như anh em đang gắn còi xe máy đúng không, anh em không gắn, anh em thích gỡ và anh em độ lên một cái còi xe hơi mà thường gắn 2 cái chống mái vô luôn, thì khi mà anh em bóp thì người phía trước người ta không phản ứng kịp, người ta sẽ giật mình, dẫn đến nguy hiểm cho người phía trước. Có khi mà người ta không biết, người ta lách đại mà lại trúng vào mình nữa thì có phải là tự mình mang họa cho mình không? Tiếp đến là ví dụ như anh em muốn đi làm nhanh hơn, như mình thích chạy xe nhanh, cũng giống như là cô Hiệp thích chạy xe nhanh, hay là anh Tùng Trịnh cũng thích chạy xe nhanh. Thì đó, tụi mình chạy xe nhanh nhưng mà không bao giờ bóp kèn. Bởi vì sao? Vì đây là đường của chung, không phải là đường của nhà mình xây, cũng như không phải là đường của mọi người cá nhân mình làm. Nên khi mà mình chạy mình bóp kèn, bắt người ta nhường đường để làm gì? Có phải đường của mình đâu mà mình nói người ta phải nhường đường cho mình. Đó, anh em lách được thì lách, không lách được thì thôi, vượt được thì vượt, không thì thôi, chứ không có bóp kèn để gây ảnh hưởng phiền toái cho người khác. Mọi người xung quanh cũng không ai thích nghe kèn. Có thể như anh em nghĩ là tại sao mà đi qua nước ngoài như Thái Lan đi, Thái Lan không bao giờ người ta nghe tiếng kèn xe ở ngoài đường, mặc dù người ta kẹt xe hay là gì đó. Thì đó, cũng như mình nói, không phải là mình khen nước người ta chê nước mình đâu, nhưng mà cái này thuộc vô cái phần ý thức của mỗi con người. Chứ nếu như anh em chạy xe đúng luật
theo luật, chạy đàng hoàng, chạy theo làn thì sẽ không bao giờ có cái việc mà người ta phải bóp còi. Chứ cái anh em chạy mà anh em toàn tạt đầu xe lớn rồi cắt đầu xe nhỏ thì nói sao? Không, người ta bóp kèn vì người ta giật mình, người ta muốn báo hiệu cho anh em là chuẩn bị mày tông cho tao rồi. Đó, thì anh em cũng phải dạt ra thôi. Và chưa kể, đó, có một số trường hợp là pháp luật của mình sẽ bắt anh em khi mà anh em sử dụng còi một cách vô tội vạ và không chính xác. Thì bây giờ đó, để mình nói cái mức phạt cũng như là cái luật như thế nào cho anh em nghe. Đầu tiên thì mình sẽ nói về xe máy. Đối với xe máy sẽ phạt tiền từ 100 tới 200.000 đồng cho những hành vi bấm còi trong thời gian từ 22 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ ngày hôm sau, trừ những xe ưu tiên đang làm nhiệm vụ theo quy định và điều khiển xe không có còi hoặc có còi nhưng không có tác dụng. Tiếp đến sẽ phạt tiền từ 400 tới 600.000 đồng đối với những hành vi bấm còi liên tục trong đô thị, khu đông dân cư, trừ những xe ưu tiên đang đi làm nhiệm vụ theo quy định và sử dụng còi không đúng theo quy chuẩn kỹ thuật từng loại xe. Còn đối với xe hơi sẽ phạt tiền từ 200 đến 400.000 đồng đối với hành vi bấm còi trong đô thị và khu đông dân cư trong quãng thời gian từ 22 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau, trừ những xe ưu tiên đang đi làm nhiệm vụ theo quy định. Và phạt từ 800 đến 1 triệu đồng cho những hành vi bấm còi, rú ga liên tục trong khu đô thị hoặc khu dân cư. Vừa rồi mình mới chia sẻ với anh em về một số thứ để cho anh em khi sử dụng còi ngoài đường nó được tinh tế và nó hợp lý hơn. Thì chắc chắn là những cái mình chia sẻ thì không hẳn hoàn toàn là chính xác, cũng như là không thể nào mà đầy đủ hết được. Thì mình mong khi mà anh em coi xong video này, anh em sẽ bổ sung cũng như là trao đổi thêm với nhau làm sao để sử dụng còi xe một cách hợp lý nhất ở phía bên dưới. Bây giờ cảm ơn và xin chào anh em.